rền vang ngàn hoa thắm tươi hồng, bàn tay nắm tay cùng vui sướng trong lòng, tình yêu hẹn ước từ hai trái tim hồng, ngày nay kết duyên tình ta mãi đã. Lời giao ước
cầm tay nhau chào nhân tin yêu, chào nhau tin yêu phút ban đầu, tình yêu xiên bao nhiệm màu, ngày hôn lễ chén rượu ngon chia hôn vần tiền. Bản thân mang
là những người chớ không tin có sự sống lại
đến gần Chúa Giêsu hỏi người rằng: Thưa thầy, Môi-se đã viết cho chúng tôi, nếu ai có một người anh cưới vợ rồi chết đi mà không có con, thì người em phải cưới người vợ quá đó để cho anh mình có thể nối dòng. Vậy có phải anh em người thứ nhất cưới vợ rồi chết mà không có con, người kế tiếp cưới vợ quá đông rồi cũng chết không con, người thứ ba cưới người vợ quá đó, và tất cả bảy người đều cưới như vậy và đều chết mà không thể là người con nào. Sau cùng người thiếu phụ đó cũng chết. Vậy đến ngày sống lại, người đàn bà đó sẽ là vợ ai trong các người ấy? Vì tất cả bảy người đều lấy người ấy làm vợ. Chúa Giêsu trả lời họ rằng: Con gái đời này cưới vợ lấy chồng, xong những ai sẽ xét đáng được từ phần đời sau và được sống lại từ con chết thì sẽ không cưới vợ lấy chồng. Họ sẽ không thể chết nữa, vì họ giống như thiên thần, họ là con cái Thiên Chúa, vì họ là con cái của sự sống lại. Về vấn đề kẻ chết sống lại, thì Môi-se đã cho biết điều ấy trong bản nói về của ta. Khi ông gọi Chúa là Thiên Chúa Abraham, Thiên Chúa Isaac và Thiên Chúa Jacob. Nhưng Thiên Chúa không phải là Thiên Chúa của kẻ chết, mà là của kẻ sống. Vì mọi người đều sống cho Chúa. Đó là lời Chúa. Trong bài Lời Chúa hôm nay, bài đọc một trích sách Cam-a-đeo quyển thứ nhất, bảo anh em cùng chịu chết một cách đớn đau. Nhưng họ không sợ hãi, vì tất cả họ đều im lặng. Sau một giây phút chịu cực hạnh và giáo dục chúng im lặng, cuộc sống đời này chỉ là tạm bợ và cuộc sống đời sau mới là hạnh phúc vĩnh cửu trường tồn. Trong khi tìm kiếm, chúng ta cũng đã tuyên xưng: Tôi tin xác loài người ngày sau sống lại. Cầu nguyện cho các linh hồn, trong đó có linh hồn ông bà tổ tiên, những người thân thuộc quen biết để ném xuống mặt. Cho nên Chúa Giêsu đã dạy cho chúng ta về sự sống đời sau. Và bài tin mừng hôm nay, khi phái San Buseo đã không chấp nhận cái niềm tin bằng sự sống đời sau, họ đã đưa ra một cái câu chuyện là có bảy anh em trai và cưới một cái người phụ nữ. Lời Chúa và mọi chúng ta hãy luôn luôn xác tín một cách chắc chắn rằng chúng ta sẽ không bị hủy diệt lưu biết, nhưng nhờ nỗ lực kiên trì bước theo Chúa, chúng ta sẽ được sống mãi mãi bên Chúa. Và ngày sau hết, chúng ta sẽ từ vụ đất sống lại. Xin mời cộng đoàn chúng ta đứng cùng sự. Anh chị thân mến, anh chị cùng nhau đến nhà thờ để ký muốn kết hôn của anh chị được Chúa củng cố và một dấu ấn linh thánh trước mặt của giáo viên của thánh và cộng đoàn.
Trước khi tôi dâng bàn tay ban phúc lành cho tình yêu vô cùng của anh chị, và những đức tính đặc biệt làm cho anh chị sinh phong phú và cũng may đến trường đức tính anh tài và thanh niên anh chị. Và vậy, trước mặt bộ thánh, tôi hỏi anh chị về ý định của anh chị. Anh Paulo Thánh và chị Anna Nhi, anh chị đến đây để kết hôn với nhau, anh chị có bị ép buộc không? Thưa không. Thưa không. Anh chị có hoàn toàn tự ý và tự do không? Thưa có. Thưa có. Khi trong đời sống hôn nhân, anh chị có sẵn sàng yêu thương và tôn trọng nhau suốt đời không? Thưa có. Thưa có. Anh chị có sẵn sàng yêu thương và đón nhận con cái Chúa Giê-xu và giáo dục chúng theo luật Đức Kitô và Hội Thánh không? Thưa có. Thưa có. Vậy bởi vì anh chị đã quyết định thiết lập một gia ước hôn nhân thánh thiện, anh chị hãy nắm tay nhau và nắm lên sự tương thuận của anh chị trước mặt Thiên Chúa và Hội Thánh. Và ở cùng cha anh em ta
Thank you.
Amen.
dựng nên con người sống hình ảnh Ngài. Ban cho có đôi, Ngài ban cho có đôi, như chim kia liền cánh và như cây kia liền cành. Ngài cho người gặp nhau, thương nhau, hiến trao cuộc đời, tung cánh bay tuyệt vời từ nay đến ngàn sau, chung kết châu cao trong vôi nồng là duyên xóm thắm. Xe tơ hồng thành dây chứng môi nối câu vuông tròn. Tình yêu như tiếng gọi. Tình yêu đó bên đời
ta hát câu yêu đời cha cha cha, cha. Tình yêu đưa anh
anh vào hạnh phúc, em và anh yêu thương và hy vọng, yêu nồng say bên nhau tình yêu ngất ngây. Ngày vui hạnh phúc có em và có anh, bên nhau ta ước thề mãi yêu và yêu mãi, yêu thương trọn muôn đời, ha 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 ha. Ngày vui hạnh phúc có em và có anh, bên nhau ta ước thề mãi yêu và yêu mãi, yêu thương trọn muôn đời. We'll be right back.
tình yêu là đề tài muôn thuở, tình yêu cũng chính là đề tài của các nhà thơ, nhà sĩ mà họ đã viết hoài, viết mãi, không bao giờ hết được đề tài của tình yêu. Vâng, cũng chính từ tình yêu đã dẫn đưa đôi bạn trẻ Tú Nhi và Hiếu Khánh đến với nhau. Và anh chị đã quyết định chọn ngày hôm nay, ngày 15 tháng 11 năm 2019, là ngày lành tháng tốt năm đẹp, là ngày đăng quang tình yêu, trước sự chứng kiến của cha mẹ hai bên đúng như họ hàng và bạn bè. Và ngay bây giờ xin được mời lên sân khấu, đại phía bên họ đàn gái, trân trọng kính mời song thân phụ mẫu của cô dâu và vị đại diện của đàn gái, chú Linh. Về phía bên họ đàn trai, xin được trân trọng kính mời song thân phụ mẫu của chú rể. Vâng, một lần nữa xin được trân trọng kính mời tứ thân phụ mẫu của đôi đương và vị đại diện của đàn gái cùng tiến lên cùng danh dự. Cảm ơn những lời phát biểu hoàn ngọc
của vị đại diện đàn trai đó là phụ thân chú rể rất nhiều. Và ngay bây giờ xin mời vị đại diện đàn gái chú Linh cũng như phụ thân của chú rể cùng bắt tay nhau để vị đại diện đàn gái trở về mặt tiền. Vâng, xin mời ạ. Vâng, xin cảm ơn vị đại diện của đàn gái rất nhiều. Và ngay bây giờ mời cô dâu chú rể cùng tiến về tháp ly để làm nghi thức rất việc sau anh. Vâng, và cô dâu chú rể. Thưa quý vị và các bạn thân mến, với màu đỏ đặc trưng của mình, điệp sâm banh đã thực sự trở thành biểu tượng của tình yêu. Và ngay bây giờ, chính đôi anh em họ sẽ làm You're always on my mind, all day just all the time. You're everything to me, brightest star to let me see. You touch me in my dreams, we kiss in every scene. I pray to be with you through rain and shiny days. I'll love you till I die, deepest sea, widest sky. The beauty chuẩn bị nhé, 1, 2, 3, xin chào chú đệ, 1, chào mừng chú đệ.
Quên buồn em nhé, hãy thắp sáng hết cuộc sống với tiếng hát vui.
thắm vui đất trời. Vòng tay ta trao nhau quên đi bao âu lo ngày tháng. Ôi xa tận đồng trễ phút giây ngày ấy yêu mãi hoài. Ngày tươi sáng thấy thấp thoáng trong tâm mỗi người cùng câu hát yêu nhau ta quên buồn em nhé. Bao nhiêu yêu thương sẽ hòa in sâu trong ta lời ca thiết tha với những ca cao vòng trời. Hãy nói tiếng yêu từ trái tim, tay trong tay ta vui đùa theo bao câu ca tình nhân đắm say. Hãy chắp cánh cho đời thêm tươi, cho lứa đôi hoài bên nhau cùng hòa chung có. Don't do messages.
giữa các nơi. Đêm nay vui, đêm hoan ca cho một đêm anh trăng xa. Nâng cao bao chén nồng, say trong men thắm tươi. Đừng ra đi, đừng xa nhau, cùng chung tay xây mộng mơ. Nâng cao bao chén nồng, say trong men thắm tươi. Đừng ra đi, đừng xa nhau, cùng chung tay xây mộng mơ. Chuyện cổ tích đầy bao mong mơ. Ngựa phi qua Sapa, qua thành đô mến yêu, tìm đến nơi kinh thành đang hồi reo khắp nơi. Đêm nay vui, đêm hoan ca cho một đêm anh trăng xa. Nâng cao bao chén nồng, say trong men thắm tươi. Đừng ra đi, đừng xa nhau, cùng chung tay xây mộng mơ. Nâng cao bao chén nồng, say trong men thắm tươi. Đừng ra đi, đừng xa nhau, cùng chung tay xây mộng mơ. Thank you.
nếu không đời buồn ra sao. Anh luôn mong em cho anh tình yêu khi nào. Anh yêu em nhưng anh đâu biết chăm cớ sao. Đời sẽ vui khi được yêu, buồn biết bao chẳng được ai yêu. Đôi ta yêu nhau bao nhiêu giấc mơ thần tiên. Đừng vội dại yêu rồi mau quên. Mama, để xin mãi luôn được yêu. Oh mama, để xin mãi luôn có nhau. Oh mama, đời anh mãi mãi yêu em mà thôi người ơi. Anh luôn mong em cho anh tình yêu khi nào. Anh yêu em nhưng anh đâu biết chẳng cớ sao. Đời sẽ vui khi được yêu nhé, buồn biết bao chẳng được ai yêu nè. Đôi ta yêu nhau bao nhiêu giấc mơ thần tiên. Đừng vội dại yêu rồi mau quên. Oh mama, để xin mãi luôn được yêu. Oh mama, để xin mãi luôn có nhau. Oh mama, đời anh mãi mãi yêu em mà thôi người ơi. Để xin mãi luôn được yêu. Oh mama, để xin mãi luôn có nhau. Oh mama, đời anh mãi mãi yêu em mà thôi người ơi. Oh mama, để xin mãi luôn được yêu. Oh mama, đời xin mãi luôn có nhau. Oh mama, đời anh mãi mãi yêu em mà thôi người ơi. Anh luôn mong em cho anh tình yêu khi nào. Anh yêu em nhưng anh đâu biết chẳng cớ sao. Đời sẽ vui khi được yêu, buồn biết bao chẳng được ai yêu. Đôi ta yêu nhau bao nhiêu giấc mơ thần tiên. Đừng vội dại yêu rồi mau quên. Oh mama, để xin mãi luôn được yêu. Oh mama, để xin mãi luôn có nhau. Oh mama, đời anh mãi mãi yêu em mà thôi người ơi. Anh luôn mong em cho anh tình yêu khi nào. Anh yêu em nhưng anh đâu biết chẳng cớ sao. Đời sẽ vui khi được yêu nhé, buồn biết bao chẳng được ai yêu nè. Đôi ta yêu nhau bao nhiêu giấc mơ thần tiên. Đừng vội dại yêu rồi mau quên. Oh mama, để xin mãi luôn được yêu. Oh mama, để xin mãi luôn có nhau. Oh mama, đời anh mãi mãi yêu em mà thôi người ơi. Để xin mãi luôn được yêu. Oh mama, để xin mãi luôn có nhau. Oh mama,
đời anh mãi mãi yêu em mà thôi người ơi. Đời xin mãi luôn được yêu. Oh mama, đời xin mãi luôn có nhau. Oh mama, đời anh mãi mãi yêu em mà thôi người ơi. Wide as sky.
mind, all dangers all the time. You're everything to me, brightest star to let me see. You touch me in my dreams, we kiss in every scene. I pray to be with you through rain and shining. My sin.